Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã trở lại với Anime Wiki. Theo Kinh Thánh, Lucifer là đứa con đầu tiên được tạo ra bởi Thiên Chúa. Hắn được sinh ra với năng khiếu sáng tạo, sở hữu năng lực thao túng biến đổi vật chất theo ý muốn cũng như năng lực hồi phục chữa lành. Điều duy nhất Lucifer không thể làm được là tạo ra sự vật bằng ý nghĩ như Thiên Chúa. Cái tên Lucifer có nghĩa là người mang ánh sáng, nhưng hắn được biết đến nhiều hơn với nickname Thiên Thần Sa Ngã. Khi Chúa tạo ra con người, Ngài đã vô cùng tâm đắc và sủng ái loài người đến đỉnh điểm. Chúa đã ra lệnh cho tất cả sinh vật khác bao gồm các thiên thần phải cúi mình trước nhân loại. Bất mãn trước điều đó, lòng căm ghét và cảm giác bị xúc phạm đã khiến Lucifer khởi nghĩa nhằm lật đổ Chúa, dẫn đến cuộc nội chiến trên thiên đường. Lucifer cùng những seraphim khác như Abaddon, Asmodeus, Leviathan, Astaroth dù mạnh hơn nhưng do chênh lệch về số lượng và không thể chống lại sức mạnh của Michael được Chúa ban cho nên đã thất bại và bị đày xuống địa ngục. Đó là những thông tin khái quát về Lucifer, thiên thần sa ngã, kẻ luôn cám dỗ con người làm những điều sai trái. Những thông tin trên đã giúp chúng ta hình dung đôi nét về bản chất con người của Dante, kẻ bị Lucifer chiếm hữu. Ngày hôm nay hãy cùng Anime Wiki phân tích đánh giá chương 243 Black Clover để làm rõ hơn về Dante và sức mạnh mới của Asta nhé anh em. Đây tiếp tục là một chương rất hay và có ảnh hưởng rất nhiều đến cốt truyện Black Clover. Hãy cố gắng lắng nghe đến phút cuối cùng nhé anh em. Mở đầu chương 243 là hình ảnh nhóm 3 người Vanessa, Goche, Ray đang trong trạng thái lơ lửng. Trước đó họ đã bị Dante áp chế và tẩy bỏ hoàn toàn ma pháp. Nhưng nhát chém trong cuối chương 242 của Asta đã xóa bỏ hoàn toàn hiệu ứng thay đổi trọng lực của Dante. Tầm chém của Asta rộng đến mức nó đã cắt đứt một nửa khu vực bao quát của trọng trường ma pháp. Trong khung hình tiếp theo chúng ta thấy nhóm Vanessa đang rơi dần xuống mặt đất. Hiệu ứng của Dante lên người họ đã bị xóa bỏ nhưng ma pháp thì vẫn chưa được hồi phục. Khả năng này của Dante là rất bá đạo. Hắn vừa áp đảo đối thủ bằng uy lực mạnh mẽ của trọng trường ma pháp, vừa triệt tiêu ma pháp của họ trên diện rộng trong một thời gian dài. Khả năng triệt ma pháp của Dante thực chất không phải là sức mạnh chính của hắn, nhưng nó cũng rất mạnh mẽ. Nếu so sánh khả năng triệt ma pháp của Dante với Asta, chúng ta sẽ nhận thấy trọng trường ma pháp có một số điểm vượt trội hơn. Đối với Asta, triệt ma pháp không phải là ma pháp mạnh trong việc áp chế đối thủ như trọng trường, nó là một ma pháp thuần về kháng hiệu ứng. Trong trận chiến giữa một người trùm khống chế với dồn sát thương gặp phải một tên trùm kháng khống chế với trâu bò thì anh em biết bên nào có lợi hơn rồi đấy. Triệt ma pháp mạnh hơn khi chiến đấu đơn mục tiêu. Bất mãn về chiều sâu nhưng Asta vô cùng tự hào về chiều rộng. Không cơ động được như trọng trường ma pháp nhưng triệt ma pháp bù lại rất mạnh mẽ với 3 thanh triệt quỷ kiếm. Asta cũng có thể triệt tiêu ma pháp đối thủ thời gian dài nếu cậu đâm kiếm vào người họ và hút cạn mana, nhưng khả năng đó rất ít khi được kích hoạt. Thường thì Asta chỉ triệt tiêu ma pháp trong thời gian ngắn, nhưng bù lại cậu có thể làm được nhiều trò hay ho như hút và giải phóng ma pháp, xóa bỏ các hiệu ứng bất lợi vân vân và mây mây. Sau khi chứng kiến trạng thái và sức mạnh mới của Asta, Dante đã triệu hồi ác ma trong hắn nhằm nắm bắt thông tin. Ác ma đó có tên là Lucifer. Trong video spoil 243, tớ đã nghĩ rằng đây là ác ma của Asta nhưng thông tin đó không chính xác. Chân thành xin lỗi anh em. Lucifer có tới 4 chiếc sừng trên đầu và có những chiếc sừng khác trên cánh. Hắn cùng ác ma của Dante và Vanessa là 3 ác ma hàng Việt Nam chất lượng cao của địa ngục. Chúng tự tin về sức mạnh vượt trội so với ác ma của Asta và đánh giá Kun chỉ là một tên vô danh tiểu tốt trong thế giới của chúng. Lucifer cũng nói rằng nếu như có một ác ma cao cấp nào đang ở thế giới này thì hắn là Jagres, kẻ đã rời khỏi địa ngục. Vâng, thánh khẩu nghiệp của cả series là một ác ma cao cấp. Điều đó không quá bất ngờ vì hắn thực sự rất mạnh mẽ. Tên Jagres này không những mạnh mẽ mà hắn cũng thuộc thành phần khi nói chuyện thì ấp úng, nhưng khi chửi nhau thì không vấp tí nào đấy anh em. Câu nói này của Lucifer cũng có nghĩa là trong thế giới con người đang tồn tại những ác ma khác, nhưng chúng là loại ác ma cấp thấp không đáng kể đến. Những thông tin Lucifer đưa ra chứng tỏ rằng hắn nắm rất rõ hàng ngũ ác ma mạnh mẽ trong địa ngục. Hắc Tam sở hữu những ác ma cao cấp nhưng không phải là cao cấp nhất trong địa ngục, có nghĩa là chúng không phải là kẻ mạnh nhất trong thế giới ấy. Liệu đây có phải là một gợi ý nhỏ của Tabata về những cuộc phiêu lưu tiếp theo của Asta chăng? Việc Dante có thể thoải mái trò chuyện với Lucifer chứng minh rằng đến một giới hạn nào đó, kẻ bị ám và ác ma có thể thoải mái giao tiếp với nhau trong nội tâm của họ. Dante làm được thì Asta cũng sẽ làm được điều đó. Lucifer tỏ ra rất am hiểu về thế giới hắc ám, chứng tỏ rằng thông tin mà Space biết được về William và Yami, những pháp sư được cho là có thể tác động đến hắc ám mà Space nhắm tới là do Lucifer cung cấp. Thảo nào biết rõ thế, hóa ra là có chùm sò gián điệp anh em ạ. Với kiến thức am hiểu về sức mạnh hắc ám như vậy, tại sao Lucifer không biết về ác ma của Asta? Lẽ nào Kun thực sự là một kẻ vô danh tiểu tốt của địa ngục? Hãy phân tích điều đó. Sẽ có hai trường hợp xảy ra. Trong video spoil 243, tớ từng nêu ra nhận định Kun là một ác ma thế hệ mới nên rất có thể Lucifer không biết gì về Kun là hợp lý. Sau khi trận chiến với Jagres kết thúc, Kun đã xuất hiện và tâm sự kín với hắn ta. Kun đã gọi Jagres là tiền bối. Từ tiền bối của Kun có hai nghĩa. Một là hắn coi Jagres là kẻ lớn tuổi hơn, một kẻ của thế hệ trước.
Hàm ý thứ hai của Kun rất có thể hắn đang ám chỉ tiền bối là những kẻ đi đến thế giới loài người trước, những kẻ mở đường cho hậu bối đi sau. Dù hàm ý tiền bối của Kun thế nào đi nữa thì hắn cũng đang ám chỉ bản thân mình là một kẻ đi sau. Kết hợp điều này với việc Lucifer không biết về Kun, chúng ta có thể suy đoán rằng Kun là một ác ma thế hệ sau, kẻ sinh sau để muộn mà Lucifer không thể nắm bắt được thông tin, không khéo lại là con trai của chúa tể địa ngục cũng nên đấy anh em ạ. Trường hợp thứ hai đó là Kun chưa bao giờ ở địa ngục, hắn đã trở thành quỷ ở thế giới con người và được phong ấn vào cơ thể của Asta từ nhỏ. Trong lần xuất hiện đầu tiên, Kun đã nói rằng hắn là người gần gũi với Asta nhất, và thời điểm đó Asta chỉ mới nhận được cỏ 5 lá chưa tới 1 năm. Đó là khoảng thời gian không quá dài cho cái gọi là gần gũi nhất. Chính vì điều đó tớ nghĩ rằng Kun thực sự đã được phong ấn trong người Asta. Hắn sở hữu triệt ma pháp và thật trùng hợp khi nhận được sắc phép của Lich cũng có khả năng triệt tiêu ma pháp bằng 3 thanh kiếm. Sau video này tớ sẽ có một video nói về Lich, về ma pháp của ông và phân tích rõ mối liên hệ giữa Asta và Lich. Vậy theo anh em, hai trường hợp trên cái nào là hợp lý và chính xác nhất? Sau khi biến hình lên trạng thái mà tớ sẽ tạm gọi là Black cấp 2, Asta trông ngầu vãi chưởng luôn đấy anh em. Trong chương này chúng ta đã được chiêm ngưỡng bao quát hình thái mới ấy, cơ mà nó không chỉ ngầu mà thực sự rất mạnh. Lucifer có thể không đánh giá cao triệt ma pháp của Asta vì những hạn chế của nó, nhưng đấy là tại vì hắn không đồng hành cùng anh Men từ khi Black Clover ra mắt, chứ thực sự nhìn hình ảnh này rất kích thích. Sức mạnh hắc ám từ Asta lớn đến mức từ chỉ quỷ kiếm hắc khí tỏa ra thành một dòng chảy cao ngang tầng thứ 3 của căn cứ Hắc Mộc Ngưu. Chính luồng hắc khí này là thứ đã cắt đứt hiệu ứng trọng lực của Dante trước đó. Asta sử dụng nó như một cây roi để chăm sóc Dante từ xa và điều khiển cây roi này để truy đuổi mục tiêu theo ý muốn của cậu. Khuôn mặt và ánh mắt Asta lộ rõ sự giận dữ. Trong video phân tích chương 242, tớ từng nêu ra giả thuyết về việc có thể Asta sẽ mất kiểm soát và nó đang xảy ra. Vậy điều gì đã xảy ra với Asta? Quay trở về một chút trong chương 97 khi lần đầu Asta giao tiếp với ác ma bên trong cậu. Trong khoảnh khắc đó, Kun đã đề nghị Asta về chung một nhà với hắn bằng cách dâng hiến thể xác, nhưng Asta đã phản kháng và cậu đạt được Black Asta từ đó. Vì vậy chúng ta có thể hiểu Black của Asta lúc đó là chiến lợi phẩm Asta giành được khi thoát khỏi sự khống chế của ác ma Kun. Vậy bộ dạng của Asta lúc này có phải là cậu đã bị Kun kiểm soát lý trí? Sự giận dữ điên cuồng lao vào tấn công của Asta tương tự như những gì đã xảy ra với Patri trước đây. Tớ sẽ tạm gọi nó là sự điên loạn, trạng thái bộc lộ, giận dữ và thù hận. Những người trong trạng thái này chỉ biết dồn hết sức mạnh bản thân để có thể tấn công thứ họ căm ghét và thù hận nhất. Đồng nghĩa là đây thực chất chính là sức mạnh Asta đạt được sau 6 tháng luyện tập ở Hearst, nhưng cậu vẫn chưa hoàn toàn kiểm soát được nó. Chính vì điều đó Asta phải cân nhắc trước khi sử dụng, nhưng trong phút chốc mất bình tĩnh, Asta đã kích hoạt Black cấp 2. Có lẽ đây chính là điều Zenon đang tập làm quen. Hắn có thể thoải mái kích hoạt 55% sức mạnh hắc ám, nhưng nếu đạt tới ngưỡng cao hơn sẽ rơi vào trạng thái mất kiểm soát tương tự như Asta. Dẫu sao đây vẫn chỉ là suy luận của tớ, hãy chờ đợi những thông tin từ chương sau để làm rõ nha anh em. Vậy nếu đây là trạng thái Asta đạt được từ việc sử dụng nhiều sức mạnh hắc ám hơn thì tại sao cậu lại có thêm 2 chiếc sừng? Và 2 chiếc sừng này từ đâu xuất hiện? Để giải thích điều này, anh em hãy lắng nghe 2 giả thiết dưới đây nhé. Đầu tiên là sừng của Asta chính là sản phẩm của cấm thuật. Trước đây chúng ta từng nghe Julius nói rằng sừng đen là dấu hiệu của việc bước chân vào lãnh địa của cấm thuật, nơi được kết nối đến thế giới ác ma. Black cấp 2 yêu cầu Asta sử dụng nhiều sức mạnh ác ma hơn, đồng nghĩa cậu phải bước chân sâu hơn vào thế giới của ác ma, và hiệu ứng nó đem lại là Asta sẽ mọc thêm 2 chiếc sừng. Giả thiết thứ hai là trong Asta có tới 2 ác ma, một ở trong sách phép của cậu và ác ma thứ hai nằm trong người Asta. Chiếc sừng to và đen trước giờ Asta mang trên đầu thuộc về ác ma triệt ma pháp, và 2 chiếc sừng còn lại thuộc về tên ác ma bí ẩn còn lại. Giả thiết này nghe có vẻ hấp dẫn, nhưng nó không thể xảy ra vì ác ma và ác ma có thể cảm nhận được nhau. Nếu bên trong Asta có 2 ác ma chắc chắn Dante sẽ cảm nhận được, thậm chí cả bản thân Asta cũng có thể cảm nhận được điều đó. Dù đã huy động tới 60% sức mạnh ác ma, nhưng rõ ràng sự khinh địch đã khiến Dante trả giá trong chương này. Hắn không những thất thế mà thậm chí còn bị thương trước Asta. Sự tấn công điên cuồng của Asta cùng khả năng khuếch đại của triệt ma pháp đã khiến Dante phần nào bất ngờ và tức giận. Ngày xưa các cụ có câu kề bình tất bại, mà ngày nay các cậu có câu gáy trước ăn LOL. Quả thực không sai đâu anh em ạ. Nhược điểm yếu vía trước thực thể vật lý của triệt ma pháp trước đây đã được loại bỏ hoàn toàn. Asta có thể dùng cây roi triệt ma pháp phá nát các vật thể và dùng nó bao bọc bản thân để phòng thủ trước những lần Dante tấn công. Tuy nhiên mình nghĩ trong chương sau nếu Dante huy động nhiều sức mạnh hắc ám hơn, hắn vẫn có thể áp đảo lại Asta, và Asta sẽ dần lấy lại lý trí để một lần nữa vượt qua giới hạn bản thân, kích hoạt Black cấp 3 để bẹp ma vương này. Từ những ngày đầu tiên xuất hiện đến nay, Gray cùng Gordon may mắn được Tabata gắn mác túi nhân vật chính, nhưng thực chất họ chỉ đóng vai phụ. Lần lượt từng thành viên trong Hắc Mộc Ngưu đã được Tabata búp. Trước tiên là Vanessa với chú mèo Rose, Chami với sức mạnh bá đạo của người Lun, Roche được búp sức mạnh con mắt trái, Luke, Magna và Zora vẫn chưa xuất hiện nhưng họ ít nhiều sẽ mạnh lên. Gordon cũng đã học thuật nguyền rủa. Vậy điều gì đang xảy ra với Gray? Trong chương sau cô sẽ vượt qua giới hạn sức mạnh về ma pháp biến hình và mang chiến thắng về cho Hắc Mộc Ngưu không? Hãy chờ đợi trong chương sau nhé anh em. Xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video sau của Anime Wiki.